em tao sắp mình. Xe tốt quần áo là những thứ mà tao bao năm rình. Trường lớp công an là nơi tao đang đăng hình. Hẻm 48 ngay từ xưa đã không là yên bình. Sáng ngày hôm qua cũng giống như sáng của ngày hôm nay. Việc tao làm cũng như mọi ngày, thằng Carrick đã thấy. Tao làm việc của tao, khi tất cả trở thành vấn đề tao để giao làm việc của tao. Tao không bị nói nhưng hễ ai đụng là đập. Và hàng bị nằm xuống dưới làm cho quần thụng và thấp. Anh em khi gặp tao cầm bia cùng quay nắp. Còn tụi mày khi gặp tao vào 48 tao chắc. Khi mày thích mày tao có cuộc đi. Đến khi sợ mày tao mày vô hè. Không quen nhà mày không ai qua. Không có màu như khách nhỏ anh em không nghe hè. Khi mày thích mày tao có cuộc đi. Đến khi sợ mày tao mày vô hè. Không quen nhà mày không ai qua. Không có màu như khách nhỏ anh em không nghe hè. Đây là tên em số 18 Bùi Thị Xuân. Là tôi thì chỉ quán nhậu và đủ loại thành phần. Để theo đạo thiên chúa nên dân không có thờ đại ca. Nếu mày gây chuyện trong đây tao thách mày mò từ từng ra. Ra ngoài em biết nhìn trước nhìn sau. Vì đây là khu ăn nhậu nên có vật lạ bay vô đầu. Già trẻ lớn biết khu này vay bế bằng nhau. Chứ mà tự chân con cô thì có chừng đầu đổ máu. Tao sống ở đây như là công dân lương thiện. Phải chứ tao thì tao vẫn phải đi làm công nhân lấp chiến. Giống như bao khu khác khu này nói chuyện bằng tiền. Có dân có tiếng không phải có kiến nhưng không có tiền thì biết. Khi mày thích mày tao có cuộc đi. Đến khi sợ mày tao mày vô hè. Không quen nhà mày không ai qua. Không có màu như khách nhỏ anh em không nghe hè. Khi mày thích mày tao có cuộc đi. Đến khi sợ mày tao mày vô hè. Không quen nhà mày không ai qua. Không có màu như khách nhỏ anh em không nghe hè. Hey, hey, what the motherfucker? It's all about football, man. Football that shit, motherfucker. So what? How about your hood, man? Shit, nơi đây không có đèn và tao được dạy từ nhỏ là đi chơi không có hẹn. Nếu như gặp tao mày bỏ chạy làm con chó nhưng làm sao để được lại cái bản lĩnh mày không có. Nói cho tao nghe cô mày sống ra sao. Khi mày gặp mặt cái liệu mày có phóng ra sao. Tụi mày sống có chơi nhau hay mày muốn chơi tao. Cứ vào 48 cho mày biết tao sống ra sao. Áo mày cũng như tao không giống như mày. Anh em bị ép tao đứng lại còn mày lo bỏ chạy. Gặp anh tao không theo còn mày van xin quỳ lại. Nói chúng tao là thằng người mày còn mày là thằng nhát cái. Tao biết khi nói ra thì đéo có thằng nào tin. Trong mắt của tụi mày ngoài đời tao chỉ là thằng thư sinh. Nếu mà kiến tao ấy đặc biệt không biết.